không biết. Sao? Cái đấy em biết mà, nhưng mà nó khó giải thích quá, thôi để anh giải thích hộ. Tự nhiên một thằng biết hết rồi đúng không? Về cái thằng chưa biết gì đúng không? Thì nó dễ hơn. Thôi nó khó trình bày. Có phim chiếc điện thoại thần kỳ. Anh có nhớ phim này không? Lâm Tâm Như đóng này. Hay phim này hay lắm.